Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái cách làm bánh canh từ bột xắt tay nè. Bánh canh tôm nước cốt dừa theo kiểu miền Tây. Bột thì dai dai mềm mềm, kết hợp thêm nước cốt dừa béo béo nữa. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây 300g bột gạo lọc nha. Bột gạo lọc thì cái dạng hạt vậy nè, nó sẽ dai dai ngon hơn so với lại mịn. Bên đây là 100g bột năng thì khoảng 2/3 chén ăn cơm nếu lượng bằng chén. Thêm muối, 500ml nước để mình pha cái hỗn hợp bột thì gồm có 400g bột tổng cộng nha. Bây giờ các bạn cho hết 300g bột gạo vô thao lớn nè. Tiếp theo thì mình sẽ cho bột năng vô luôn 100g, muối, rồi mình cho nửa lít nước. Thì cái tỷ lệ công thức này là mình thấy cái bánh canh của mình nó dai ngon. Nếu mà các bạn dùng nước nhiều thì nó sẽ hơi mềm nha. Hòa tan cho nó kỹ. Mình để yên, mình chờ khoảng 10 phút cho bột nó nghỉ. Quay trở lại thao bột, các bạn khuấy đều lên nha. Mình khuấy cho nó đều tại vì nó lắng ở dưới đáy á. Rồi bây giờ mình sẽ cho vào trong cái chảo nè, lọc nó qua cái gây để phần bột của mình nó mịn hơn và những cái chất dơ mình lọc bỏ đi. Để ở trên bếp mức lửa vừa, mình thêm vào trong này 1 muỗng canh dầu ăn. Khuấy đều để cho bột nó sệt. Nhớ là các bạn khuấy ha, và mình để mức lửa vừa thôi, đừng có lửa lớn quá nó sẽ ốc trâu á. Khuấy một chút bắt đầu nó sẽ sệt từ từ. Lúc này thì nó có hiện tượng đóng ở dưới đáy chảo rồi đó. Các bạn dùng chảo chống dính thì mình làm bột nó sẽ không có bị dính chảo, còn cái chảo thường thì nó sẽ hơi dính. Khuấy liên tục chút xíu bắt đầu nó sẽ sệt và nó tạo thành khói. Lúc này bột của mình nó được rồi đó. Tại vì nó tụ thành khói thì chút nữa mình nhồi nó dẻo. Rồi cái mình cắt sợi thì cái bánh canh của mình nó sẽ dẻo ngon và nó không có bị dính. Còn các bạn làm bột mà nó hơi lỏng thì mình cắt sợi nó khó lắm. Mình sẽ tắt bếp nhắc nó xuống. Bột lúc này còn hơi nóng nè. Rồi mình thêm vào một ít bột khô, cũng là bột năng luôn nha, cho sợi bánh canh nó dai. Các bạn tranh thủ lúc nó còn nóng vậy nè, mình mang bao tay vô các bạn nhồi. Bột nó còn ấm nóng thì mình nhồi nó mềm dẻo, nó dễ hơn so với nó nguội. Nhồi chút xíu đến khi nào mà mình thấy nó quyện thành khói và sờ vào nó không có dính tay thì bột nó mới đạt. Cũng cho một ít bột năng ra mặt phẳng. Cho cái khối bột ra ha. Lúc này mình sẽ chia nhiều phần để mình cán ra đó, cho nó mỏng. Lăn lăn nó vậy, sau đó thì các bạn cán ra. Cũng đừng có mỏng quá nha, mỏng quá cái sợi bánh canh nó nhỏ lắm. Mình cán cái chiều dài nó vừa vừa thôi. Cái chiều dài của sợi bánh canh nó đừng có dài quá. Mình sẽ cắt sợi ra cũng hơi to to một chút. Các bạn cắt nhỏ quá ăn không ngon ha. Nếu mà thích nó tròn đẹp hơn thì mình xe nó lại một chút thì cái sợi bánh canh của mình nó tròn đều. Còn không thích thì cứ để yên, phủ một chút bột khô mình trộn. Xe thì mình thấy cái sợi bánh canh nó dễ thương hơn nè. Rồi các bạn nhớ phủ thêm chút xíu bột năng nha, để cho nó tơi rời từng cái sợi nó không có bị dính chùm. Đó, nhìn thấy cái sợi bánh canh của mình ngon ha. Và bánh canh này nếu như mà các bạn không có ăn liền thì mình sẽ cho vào trong túi ni lông hoặc là cái hộp. Mình sẽ bảo quản ở trong ngăn đông khi nào ăn lấy ra mình dùng thôi à. Thì các bạn cất mình để được khoảng tối đa là 1 tháng ha, từ 2 cho đến 4 tuần lễ ở trong ngăn đông tủ lạnh. Mình nấu bánh canh tôm thì mình có ở đây là tôm hay là tép lột vỏ và thịt nạc nha, mình dùng nửa chén xay ra. Hành tím và tỏi lột vỏ luôn, một ít hành lá và ngò rí để nấu cho nó thơm. Bánh canh này mình để trong tủ đông được 1 ngày, bây giờ sẽ lấy ra. Mình nấu bánh canh tôm ăn. Khi lấy ra nó sẽ đông đá một khối vậy nè. Các bạn không có cần phải rã đông nha. Mà mình bắt một nồi nước sôi rồi cái cho vào muỗng canh dầu ăn. Sau đó thì thả nguyên cái khối bánh canh vô luôn. Nước nó nóng tự động các cái sợi bánh canh của mình nó sẽ tơi rời ra. Nó bung ra chứ không cần rã đông.
Rồi cái mình khuấy tròn vậy nè. Nước nó sôi sẽ giúp cho sợi bánh canh của mình nó dai. Rồi lúc này mình thấy nó sôi vậy nè ha, nó nổi lên trên mặt vậy nè. Bánh canh của mình giờ nó chín rồi đó, nó trong veo. Vớt lên đó thì các bạn rửa nó lại với nước để mình rửa cái phần bột hôi á. Mình xả vậy thì sợi bánh canh nó không có hôi nè. Cứ vớt qua hết. Còn các bạn không xả thì mình nấu bánh canh nó sẽ bị hôi bột, cũng như là cái nước nó hơi bị lền ha. Quay qua đây á, thì mình đi bằm tỏi và hành tím, băm ra nhỏ nhỏ để chút nữa mình xào phần nhân thịt đó. Hoặc là các bạn sắc lát cũng được nữa. Mình băm á, thì mình phi lên nó sẽ thơm hơn. Hành và ngò cũng sắc nhỏ nhỏ ra luôn. Có ngò rí vô á, thì nó thơm lắm. Băm tép ra nhỏ nhỏ nấu á, thì nó ngọt hơn. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu. Mình sẽ phi thơm hành tím và tỏi. Cho nó dậy cái mùi thơm lên á, các bạn hãy cho thịt và tép vô. Thì thịt tép của mình nó săn, nó thơm ngon. Mình băm xong á, thì mình cho chung vô luôn rồi cái xào lượt luôn à. Tại vì thịt tép nó cũng chín lượt á. Xào cho nó săn, nó sẽ tơi rời ra. Lúc này á, thì mình sẽ nêm nước mắm khoảng muỗng canh, hạt nêm nè, đường, bột ngọt, một ít muối. Rồi xóc đều lên ha. Phần gia vị á, thì chút mình sẽ nếm thử lại. Cuối cùng á, là một ít dầu màu điều cho cái bánh canh của mình nó ngon. Còn không có thì bỏ qua. Rồi mình sẽ cho vào đây 1 lít nước cốt dừa. Nước cốt này á, thì mình vắt ra từ nửa ký dừa nạo á. Dừa khô nạo vắt ra nó sẽ ngon hơn cái dừa đóng hộp. Sau đó thì mình vớt bánh canh cho ráo, mình cho vào trong cái nồi này. Nấu lên cho nó sôi để cái sợi bánh canh của mình nó chín và nó thấm đều nước cốt dừa cũng như là gia vị. Sau đó thì hãy cho hành và ngò vô sau cùng. Đó, nhìn ngon quá chừng. Bánh canh nước cốt dừa kiểu miền Tây, làm từ cái bột xắt tai. Bánh canh này á, thì mình ăn nóng hay là ăn nguội gì cũng ngon. Ăn nguội á, thì nó sẽ béo nước cốt dừa, còn ăn nóng á, thì nó thơm. Bây giờ sẽ múc ra. Một trong những loại bánh canh mà mình rất là thích luôn nè. Bột á, thì nó dai dai, hòa quyện với cái vị béo của nước cốt dừa nè. Kết hợp thêm cái độ ngọt từ tôm và thịt. Bánh canh tôm nước cốt dừa, một món ăn của người miền Tây, ai cũng rất là mê. Bây giờ mời các bạn cùng thử nha. Ngon lắm các bạn ơi. Béo nè ha, dai dai mềm mềm, mặn ngọt á, cái gia vị mình nêm á, nó vừa miệng, ăn hấp dẫn lắm. Bánh canh tôm chuẩn vị là các bạn phải làm cho nó thật là béo nha. Có thêm chút tiêu xay á, thơm thơm nữa. Và bánh canh này nhất định á, là mình phải nêm chút nước mắm nó mới thơm. Bây giờ thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Nếu như chưa đăng ký thì bấm đăng ký ủng hộ Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.